Tôi có nên đem theo gì không? Should I bring anything? Tôi có nên vặn nhạc nhỏ xuống không? Should I turn the music down? Tôi có nên trả trước không? Should I pay in advance? Để tôi đưa bạn về nhà nha. Let me walk you home. Bạn không nên chơi trên đường phố. You shouldn't play on the street. Bạn không nên mất bình tĩnh. You shouldn't lose your temper. Bạn không nên theo người lạ bất cứ đâu. You shouldn't follow strangers anywhere. Bạn không nên cho anh ấy mượn tiền. You shouldn't lend him money. You shouldn't lend money to him. Bạn nên lái xe cẩn thận. You should drive carefully. Bạn nên dọn phòng của mình. You should clean up your room. Bạn nên đi khám bác sĩ. You should see a doctor. Bạn có thể thấy nó khó chịu. You might find it unpleasant. Ý bạn là bạn không thể đến vào ngày hôm nay hả? You mean you can't come today? Bạn trông như một đứa trẻ thông minh. You look like a smart kid. Bạn trông thật thư thái. You look really relaxed. Phải chuẩn bị sẵn sàng. You have to be prepared. Bạn đã quên gửi cho tôi một cái nữa. You forgot to send me another. Bạn đã quên đón tôi tại nhà của Jason vào tuần trước. You forgot to pick me up at Jason's house last week. Bạn đã quên đưa cho tôi điện thoại của tôi. You forgot to give me my receipt. Bạn đã quên trả phí qua đường. You forgot to pay the toll. Bạn xứng đáng được hạnh phúc. You deserve to be happy. Bạn xứng đáng với những điều tuyệt vời. You deserve great things. Bạn xứng đáng được nhiều hơn thế. You deserve so much more. Bạn xứng đáng với nó. You deserve it. Bạn sẽ bỏ qua cho tôi chứ. Would you excuse me? Tại sao không nói về điều này? Why not go with this? Tại sao không đến đó ngay bây giờ? Why not go there right now? Tại sao không phải ngày mai? Why not tomorrow? Ai quan tâm nó mắc như thế nào chứ? Who cares how expensive it is? Ai quan tâm bạn muốn ăn gì chứ? Who cares what you want to eat? Ai quan tâm là bao xa chứ? Who cares how far it is? Ai quan tâm ai nghĩ gì? Who cares what anybody thinks? Anybody thinks. Đường nào đến công viên? Which way is the park? Đường nào là về nhà? Which way is home? Đường nào đến nông trại của Jeff? Which way to Jeff's ranch? Which way to Jeff's farm? Đường nào là ngắn nhất? Which way is the shortest? Đường nào là hướng đông? Which way is east? Bất cứ khi nào tôi ở trên thuyền, tôi lại bị say sóng. Whenever I'm on a boat, I get seasick. Khi nào có cuộc họp? When is the meeting? Đám cưới diễn ra khi nào? When is the wedding? Khi nào là sinh nhật bạn? When is your birthday? Khi nào là hạn chót? When is the deadline? Dù cho có chuyện gì xảy ra đi chăng nữa thì cũng hãy bám sát tôi. Whatever happens, stay close to me. Dù cho anh có nói gì nữa, chỉ còn bao nó là được. Whatever he says, just ignore it. Just ignore it. Bạn có nói gì đi nữa thì câu trả lời cũng là không. Whatever you say, the answer is no. Bất cứ điều gì bạn muốn chỉ cần cho tôi biết là được. Whatever you want, just tell me. Ý bạn là gì? What do you mean? What's your point? Mấu chốt cái điều này là gì? What's the point of this? Cái gì khó hiểu ở đây? What's so good? What's so hard to understand here? Cái gì đặc biệt ở này? What's so special about him? Cái gì hay về đó? What's so good about it? Nếu ngày mai tôi vẫn bị bệnh thì sao? What if I'm still sick tomorrow? Nếu tôi dậy trễ thì sao? What if I get up late? Nếu họ biết ai đã làm điều đó thì sao? What if they know who did it? Nếu chúng ta trễ thì sao? What if we are late? Còn việc thuê một thư ký mới thì sao? What about hiring a new secretary? Còn việc đi đường cao tốc thì sao? What about taking the highway? Chúng tôi sẽ không để điều đó xảy ra. We're not gonna let that happen. Chúng tôi sẽ không chờ đợi. We're not gonna wait. Chúng ta sẽ bị trễ. We're gonna be late. Khi tôi còn là một đứa trẻ, tôi từng gặp rất nhiều rắc rối. When I was a kid, I used to get into so much trouble.
Họ sẽ phản đối đến cùng. They're gonna object the whole way. They're gonna object the whole way. Họ sẽ bắt đầu đặt câu hỏi. They're gonna start asking questions. Họ nói rằng không có mùa ở California. They say there are no seasons in California. Họ nói đó là tạm thời. They say it's temporary. Họ nói rằng nó còn như không đâu. They say it's almost painless. Chỉ có 2 điều trong danh sách của tôi thôi. There are only 2 things on my list. Chỉ còn lại một vài phần thôi. There are only a few parts left. Chỉ còn thiếu một mảnh thôi. There's only one piece missing. Chỉ có một vấn đề thôi. There's only one problem. Không gì phải lo lắng. There's nothing to worry about. Không gì phải sợ. There's nothing to be afraid of. Không còn là gì để làm. There's nothing left to do. Tốt biệt sẽ đâu. There's nothing wrong with me. Sẽ có người ở đó để giúp đỡ. There's gonna be someone there to help. Thế là đi tông phần thưởng của tôi rồi. There goes my reward. Thế là đi tông buổi tốt tôi rồi. There goes my dinner. Thế là đi tông kế hoạch của chúng ta rồi. There goes our plan. Đó là lý do tại sao nó có vị rất ngon. That's why it tastes so good. Đó là lý do tại sao chúng tôi làm việc trễ. That's why we worked late. Đó là điều mọi người nói. That's what everyone says. Đó là điều tôi muốn nhận được. That's what I want to get. Đó là cách cô ấy được nuôi lớn. That's how she was brought up. That's how she was raised. Đó là cách mà mánh khóe hoạt động. That's how the trick works. Đó là cách nó bắt đầu. That's how it starts. Nghe có vẻ như có rất nhiều công việc. That sounds like a lot of work. Nghe có vẻ là một thỏa thuận tốt. That sounds like a good deal. Điều đó thật nực cười. That's ridiculous. Cảm ơn nhưng tôi đang tối rồi. Thanks but I have already had dinner. Cảm ơn nhưng có lẽ để lúc khác. Thanks but maybe another time. Cảm ơn đã giúp tôi hoàn thành dự án. Thanks for helping me finish the project. Cảm ơn vì đã cho tôi biết. Thanks for letting me know. Cảm ơn vì đã mời chúng tôi. Thanks for inviting us. Cảm ơn vì những món quà. Thanks for the flowers. Xin lỗi khi gọi cho bạn muộn thế này. Sorry to call you this late. Xin lỗi khi để bạn đợi. Sorry to keep you waiting. Xin lỗi đã làm gián đoạn. Sorry to interrupt. Nó nên trở lại trong tiếng nữa. He should be back in an hour. Nó nên kết thúc sớm. It should be over soon. Hãy nhớ mua số đồ tập hóa lên đường về nhà. Remember to pick up some groceries on your way home. Nhớ các bạn chủ nhà. Remember to thank the host. Không có gì có thể được thực hiện trong tình huống này. Nothing can be done in this situation. Không có gì có thể đi sai hướng được. Nothing can go wrong. Không có gì có thể ngăn cản cậu bé này. Nothing can stop this boy. Không có gì có thể chia rẽ chúng ta. Nothing can separate us. Hãy đem lại cho tôi không có gì ngoài đau buồn. You give me nothing but grief. Cô ấy chẳng có gì ngoài một khuôn mặt xinh đẹp. She's nothing but a pretty face. Cô ấy không có gì ngoài rắc rối. She's nothing but trouble. Không ai có thể sánh được với khả năng nấu ăn của cô ấy. Nobody can match her cooking. No one can match her cooking. Không ai có thể chơi đóng như Billy. Nobody can play the drums like Billy. No one can play the drums like Billy. Không ai có thể khắc phục điều này. Nobody can fix this. No one can fix this. Không ai cười trước những trò đùa của anh ta. Nobody laughed at his jokes. No one laughed at his jokes. Sẽ không ai để ý đâu. Nobody will notice. No one will notice. Một khi cô ấy đi rồi thì không còn thú cưng nữa. Once she's gone, no more pets. Không còn hỏi nào nữa. No more questions. There is no questions. Không còn lựa chọn nào khác. No more options. There is no choice. Không còn thịt nữa. No more meat. Hãy chắc chắn khóa cửa trước khi rời đi. Make sure to lock the door before leaving. Hãy chắc chắn rằng nước không quá nóng. Make sure that the water is not too hot. Hãy chắc chắn rằng bạn sẽ chia sẻ với anh em của bạn. Make sure you share with your brothers. Chúng ta đừng vội phán xét. Let's not be quick to judge. Chúng ta đừng vượt qua ranh giới. Let's not cross the line. Chúng ta đừng cãi cãi với nhau. Let's not hold the grudges against each other.
Giả sử rằng Larry không trở lại, let's say that Larry doesn't return. Giả sử bạn không biết về điều này, let's say you didn't know about this. Let's say you didn't know about this. Giả sử rằng là đúng, let's say that you're right. Giả sử rằng let's say that đi ăn trưa thôi, let's go for lunch. Để tôi xem nó đã sẵn sàng chưa. Let me see if it's ready. Để tôi cho bạn thấy cái làm gì đó. Let me show you how to do it. Để tôi xem nó đã kết thúc chưa. Let me see if it's finished. Thật đáng nó chỉ nói cho it's worth fighting for. Thật đáng nó bỏ thời gian. It's worth taking the time. Thật đáng nó xem một lần. It's worth seeing once. Thật đáng nó hỏi it's worth asking. Để đến lúc xem trước sản phẩm mới. It's time for a preview of the new product. Thật choáng ngợp khi chứng kiến sự kiện lịch sử này. It's overwhelming to witness this historical event. Đó là cái món đáng miệng thích của tôi. It's my favorite dessert. Có vẻ như không ai nhìn thấy chúng ta. It's like no one sees us. Nó sẽ không là bí mật mãi đâu. It's not gonna stay a secret. Nó sẽ làm tôi mập lên. It's gonna make me fat. Sẽ ổn thôi. It's gonna be okay. Cái là $10 mỗi cái. It's almost $10 each. Còn bây giờ đi ngủ rồi. It's almost bedtime. Sắp đến tháng 11 rồi. It's almost November. Nó sẽ không tệ đến thế đâu. It won't be that bad. Nó sẽ không bao giờ xảy ra. It will never happen. Nó sẽ làm bạn khó chịu. It will make you uncomfortable. Nó sẽ được hoàn thành đúng giờ. It will be done in time. Nó có vị dở tệ. It tastes bad. Nó có vị như kem vậy. It tastes like ice cream. Nó có vị rất ngon. It tastes really good. Có vị như tôi sẽ chiến thắng. It looks like I'm going to win. Nó trông có vẻ hơi nguy hiểm. It looks a little dangerous. Nó trông hoàn toàn tự nhiên. It looks completely natural. Các bạn không thích nhóm nhạc Beatles không? Is there anyone who dislikes the Beatles? Các bạn có thể cái này không? Is there anyone who can translate this? Các bạn sống trong hộ này không? Is there anyone living in this apartment? Các bạn còn đồng ý không? Is there anyone who disagrees? Đó là điều bạn nghĩ phải không? Is that what you think? Đó là điều bạn muốn phải không? Is that what you want? Các là bác sĩ không? Is anyone a doctor? Các nó buồn không? Is anyone hungry? Các có thể hiện không? Is anyone available? Trong trường hợp tôi quên gọi cho nàng của tôi, hãy nhắc tôi. In case I forget to call my client, remind me. Trong trường hợp họ hỏi, hãy nói vào rằng tôi không ở đây. In case they ask, tell them I'm not here. Nếu có một điều tôi ghét, đó là một kiện nói dối. If there is one thing I hate, it's a liar. Nếu có thời gian, tôi muốn xem viện bảo tàng. If there is time, I would like to see the museum. Tôi đã biết anh ta từ khi còn bé. I've known him since he was a kid. Tôi đã biết Mike từ lâu. I've known Mike for a long time. Tôi đã biết cô ấy 10 năm rồi. I've known her for 10 years. Tôi đã nghe điều này nhiều lần trước đây. I've heard this many times before. Tôi nghe nói cô ấy rất đẹp. I have heard that she's very nice. Tôi đã nghe nói có một trận động đất đi qua. I have heard that there was an earthquake last night. Tôi đã câu cá trên thuyền. I've been fishing on a boat. Tôi đã đi học và học tiếng Anh. I'm into studying English. Tôi đã gặp rắc rối. I'm in trouble. Tôi mắc cỡ khi hát trước công chúng. I'm embarrassed to sing in public. Tôi lo lắng về kết quả kiểm tra y tế của mình. I'm anxious about the results of my medical examination. Tôi nóng lòng muốn gặp cầu thủ giày thích của tôi. I'm anxious to meet my favorite baseball player. Tôi lo lắng về việc tham dự kỳ thi tuyển sinh đại học. I'm anxious to meet about taking the university entrance exam. Tôi lo lắng về sức khỏe không tốt của ông tôi. I'm anxious about my grandfather's poor health. Tôi sợ chấn thương quá nặng. I'm afraid your injuries were too severe. Afraid. Tôi sẽ có đó là không. I'm afraid the answer is no.
Tôi sợ bạn trượt khóa này. I'm afraid you failed this course. Tôi sợ bạn trẻ. I'm afraid you're late. Tôi hoàn toàn thua bạn vì điều này. I'm absolutely behind you on this. Tôi hoàn toàn chắc chắn. I'm absolutely sure. Lần sau tôi sẽ cẩn thận hơn. I will be more careful next time. Tôi nói là tôi nên trở lại làm việc. I better get back to work. Tôi nói là tôi nên đi sửa laptop của mình. I better go get my laptop fixed. Tôi muốn một phòng ở đồng bơi. I would like a poolside room. Tôi muốn một chỗ ngồi cạnh lối đi. I would like an aisle seat. Tôi tự hỏi khi nào nó bắt đầu. I wonder when it starts. Tôi tự hỏi những gì đã xảy ra đằng sau hậu trường. I wonder what happened behind the scene. Tôi tự hỏi họ có những lựa chọn nào. I wonder what kind of options they have. Tôi tự hỏi tại sao bạn từ chối lời đề nghị của này. I wonder why you refused his offer. Refused. Tôi thề tôi sẽ không giờ làm bạn thất vọng nữa. I swear I will never disappoint you again. Tôi thề tôi sẽ không giờ trễ nữa. I swear I will never be late again. Tôi cho rằng đó là cơ hội cuối cùng của mình. I suppose it's my last opportunity. Tôi cho rằng bạn cũng chưa được nghe đó. I suppose you haven't heard of it either. Tôi cho rằng nó không phù hợp. I suppose it's inappropriate. Tôi hối hận rằng tôi đã không nhận công việc. I regret that I didn't take the job. Tôi có lẽ không hoàn thành nó. I may not make it. Tôi biết bạn sẽ hối tiếc. I knew you would regret. Tôi biết tôi có thể tin tưởng bạn. I knew I could trust you. Tôi biết bạn có thể làm được. I knew you could do it. Tôi đã biết điều đó sẽ xảy ra. I knew that was going to happen. Tôi đã quên mất bữa tiệc chia tay của Janet. I forgot about Janet's going away party. Tôi cảm thấy rằng chúng ta đang đi sai đường. I feel that we are going the wrong way. Tôi cảm thấy tôi có lẽ để làm điều đó sai. I feel that I may have done something wrong. Tôi cảm thấy bằng không tận tâm. I feel that you're not committed. Tôi tin rằng anh ấy đã tìm hiểu về những nghiên cứu của bạn. I believe that he found out about your studies. Tôi cho rằng bạn đã quên cuộc hẹn của chúng ta. I assume you have forgotten our appointment. Tôi cho rằng bạn ở đây là có lý do. I assume you are here for a reason. Tôi cho rằng bạn đang lẩn tránh tôi. I assume you are avoiding me. Tôi đánh giá cao những gì bạn đang cố gắng làm. I appreciate what you are trying to do. Tôi đánh giá cao những gì bạn đang làm. I appreciate what you have done. Tôi đánh giá cao sự hỗ trợ. I appreciate the support. Tôi đánh giá cao lời đề nghị. I appreciate the offer. Tôi đánh giá cao lời khuyên. I appreciate the compliment. Tôi gần như đã bỏ cuộc. I almost gave up. Thật hạnh phúc làm sao? How generous. Thật buồn làm sao? How sad. Thật kỳ diệu làm sao? How marvelous. Thật thú vị. How exciting. Tôi có nhiều thời gian. How much time do I have? Bao nhiêu người biết về điều này? How many people know about this? Bạn đã phỏng vấn với diễn viên. How many applicants did you interview? Ánh sáng có thể đi được bao xa? How far can light travel? Bạn có thể chạy bao xa? How far can you run? Bạn sẽ chuyển pizza đến bao xa? How far away do you deliver pizzas? Bạn có thể nhìn bao xa? How far can you go see? Thư viện có thể bao xa? How far is the library? Việc học lái xe của bạn như thế nào rồi? How did your driver training go? Trận đấu cuối cùng diễn ra như thế nào? How did the final match go? Cô ấy có vẻ khá ngại ngùng. She seems quite shy. Cô ấy có vẻ hào hứng vì điều này. She seems excited about this. Cô ấy có vẻ hạnh phúc với công việc mình. She seems happy with her job. Cô ấy có vẻ buồn bã. She seems upset.
Hãy quên công việc và tận hưởng niềm vui một chút đi. Forget about work and have some fun. Hãy quên những gì đã xảy ra lần trước đi. Forget about what happened the last time. Mặc dù tôi đang rất vội, tôi sẽ chờ đến. Even though I'm in a hurry, I'll wait for them to arrive. Mặc dù ở trong đây đang là 40 độ, tôi còn thấy lạnh. Even though it's 40 degrees in here, I'm still cold. Mặc dù đó là một ngôi nhà đẹp sẽ không căn đó. Even though that's a nice house, nobody will buy it. Ngay cả khi dự án thất bại, chúng tôi cũng sẽ thu được kinh nghiệm. Even if the project falls, we will gain from the experience. Ngay cả khi trời mưa, chúng tôi vẫn nhất định sẽ đó. Even if it rains, we are planning to be there. Ngay cả khi mình nói không, tôi vẫn sẽ làm. Even if you say no, I'll still do it. Đừng trở nên lo lắng, don't get nervous. Đừng trở nên nản lòng, don't get frustrated. Đừng trở nên tức giận, don't get angry. Đừng trở nên buồn, don't get upset. Đừng quá nhóm mộng, don't be so petty. Đừng sợ thất bại, don't be afraid to fail. Đừng như một đứa trẻ nữa, don't be such a child. Đừng kích kỷ nữa, don't be mean. Nói rằng phải được hoàn thành trong ngày hôm nay không? Does it need to be finished today? Nghe có ổn không? Does it sound okay? Tôi có thấy chọc hay không? Does it feel too tight? Nghe hợp lý không? Does it make sense? Nó có giúp giảm đau không? Does it help with the pain? Có ai đem theo một bộ dụng cụ sơ cứu không? Did anyone pack a first aid kit? Có ai tình nguyện không? Did anyone volunteer? Có ai thấy những gì vừa xảy ra không? Did anyone see what just happened? Có ai gọi cho tôi không? Did anyone call me? Có ai biết người nào chịu trách nhiệm không? Does anyone know who's in charge? Có ai còn sử dụng điện thoại không? Does anyone need to use the phone? Có ai có thể nói nhanh không? Can anyone speak English? Tại sao bạn lại trở nên thiếu nhẫn như vậy? Why are you getting so impatient? Tôi đang trở nên phát ốm và mệt mỏi với trò chơi này. I'm getting sick and tired of this game. Anh ấy dần thấy lo lắng. He's getting nervous. Tôi không có bằng chứng thực tế. I don't have any actual evidence. Có những người khác liên quan đây. There are other people involved here. Có người chờ đợi. There are people waiting. Không có lựa chọn nào khác ngoài việc thay đổi. There is no choice but to change. Có cái nào tôi có thể định bù cho bạn không? Is there any way I can make it up to you? Có cái nào để biết nó có thật hay không? Is there a way to tell if it's real? Có trạm xe buýt nào ở đây không? Is there a bus stop around here? Có ngân hàng nào ở đây không? Is there a bank nearby? Vẫn còn có hy vọng. There's still hope. Tôi cần một số biên tập viên có kỹ năng. I need some skillful editors. Tôi cần nghỉ ngơi một chút. I need a break. Tôi đang giặt đồ. I'm doing the laundry. Tôi đang rửa chén. I'm doing the dishes. Tôi sẽ không nhận công việc. I won't take the job. Tôi chỉ ngồi dậy một chút thôi. I will just sit up for a bit. Tôi sẽ trông chừng cô ấy. I will look out for her. Tôi muốn ngậm nước. I want a sip of water. Bạn thể bước ra khỏi hàng không? Could you step out of the line, please? Tôi không thể đưa nó trong ngày sau đó. Can't I hand it in a day later? In a day later. Tôi có thể ở lại với bạn thêm một vài tuần nữa không? Can I stay with you for a few more weeks? Tôi có thể nói chuyện với bạn một chút không? Can I talk to you for a second? Tôi không thể dập lửa. I couldn't put out a fire. Put out a fire. Nó đã kết thúc chưa? Is it over already? Đã 3 giờ nữa chưa? Is it 3:30 yet? Tôi trông như thế nào? How do I look? Để tôi chuẩn bị. Let me get ready. Đừng mở cuộc. Don't give up hanging there. Tôi không mê bóng đá. I'm not into soccer. Bóng đá là môn của tôi. Soccer is my thing. Không nhất thiết phải như vậy. Not necessarily. Necessarily. Bất cứ lúc nào. Anytime. Tôi thực sự biết ơn. I'm really grateful. Bảo trọng nhé. Take care. Cố lên vươn lên đi. Cheer up. Gần trưa rồi. It's almost noon. Gần 3 giờ nữa. It's almost 3:30. Bạn đang chờ ai đó hả? Are you waiting for someone? Bạn có sợ không? Are you afraid?
Công nhận lên có keep off the grass. Chúc đi vui vẻ. Enjoy your trip. Cảm ơn vì đã đến. Thanks for coming. Ngồi đi. Take a seat. Have a seat. Chứ quay lại ngay. They will be right back. Thử con mai đi. Take a chance. Không phải mới đây. Not recently. Nhiều hơn thế. More than that. Tôi rất tiếc chúng tôi đã hết rồi. I'm sorry. We are sold out. Tôi sẽ đưa bạn đến trạm xe buýt. I will take you to the bus stop. Tôi xong việc lúc 6 giờ. I get off work at 6. Công việc thế nào rồi? How's work going? Anh ấy sắp đến rồi. He's coming soon. Mọi thứ đã sẵn sàng. Everything is ready. Bạn trông giống như em gái của bạn vậy. You look like your sister. Ngày mai cứ đi làm không? Are you working tomorrow? Bạn có cháu nào chưa? Do you have any children? Children. Tôi có hỏi bạn có không? Can I ask you a question? Hôm nay trời sẽ tuyết. It's going to snow today. Nó bắt đầu lúc mấy giờ? What time does it start? Một người vì mọi người vì một người vì mọi người. All for one, one for all. Tôi sẽ cẩn thận hơn. I will be more careful. Tôi dẫn bạn bè tới được không? Can I bring my friend? Có ai khác đến được không? Is anyone else coming? Buộc chặt dây an toàn của bạn. Fasten your seatbelt. Để tôi nghĩ xem. Let me think about it. Bạn sẽ đưa tôi về nhà chứ? Will you take me home? Tất cả các bạn đi diện nội điệp. You're all dressed up. Để còn không. Better late than never. Cho nên anh ta sẽ trở lại. When will he be back? Sớm nhất có thể. As soon as possible. Ý hay à? That's a good idea. Tôi có thể dùng bút của bạn được không? May I use your pen? Có vị đúng rồi đó. It seems alright. Dễ được dễ mặc. Easy come, easy go. Đã vách mặt giường. The wall is ears. Lặp đi lặp lại. Again and again. Tôi phải làm sao đây? What should I do? Hãy quyết định đi. Make up your mind. Make decision. Hãy tự kiểm chế bản thân. Control yourself. Chúng tôi hoàn toàn đánh hành việc ấy. We are wrong for it. Anh ta thiếu can đảm. He lacks courage. Cảm ơn trước nha. Thanks in advance. Tôi hứa với bạn. I promise you. You have my word. Không gì phải đâu nóng. There is no hurry. Đã là những ban ngày as clear as the day. Hợp lý. That makes sense. Quán mời nhé. It's at the house. Đúng là một món hỏi. What a good deal. Tôi không có ý đó. I don't mean it. Không phải việc của tôi. Not my business. Này là cũng được. Any day will do. Tôi đang gấp. I'm in a hurry. Và dịp khác nha. Some other time. Cũng tùy thôi. It depends. Tôi hết tiền rồi. I'm out of cash. Biết tôi chưa sẵn sàng. I'm not ready yet.